Chào các bạn. Cấu trúc in ngựa Parabol Hyperbol trông có vẻ phức tạp nếu dựng tay, nhưng về mặt thuật toán, nó chỉ là sự chênh lệch khoảng cách. Hôm nay, chúng ta sẽ ép các khối lập phương tuân theo quy luật toán học này. Trông vậy thôi nhưng rất là đơn giản đấy. Nào chúng ta cùng bắt đầu nhé. Bài toán của chúng ta là tạo ra một luồng tính toán động từ điểm chéo góc của một lưới cơ sở. Từ đó, bóp méo cường độ đùn khối của lưới chính, tức là extrude mesh đó. Chúng ta bắt đầu bằng việc tạo một nốt grid làm mặt bằng cơ sở. Khai báo độ phân giải của lưới bằng nốt integer với giá trị 11. Dùng một nốt value để quản lý kích thước tổng quát nhằm đồng bộ thông số sau này. Để tạo hình in ngựa, tôi cần 2 điểm chéo góc làm trọng tâm lực. Tôi tạo thêm một grid lưới 2x2 tương đương với lại 4 đỉnh và đặt nó cùng kích thước với mặt bằng chính. Khối cơ sở đã có. Giờ tôi cần trích xuất dữ liệu đỉnh. Dùng separate geometry để bóc tách các đỉnh này. Để lấy chính xác 2 đỉnh chéo góc, chúng ta gọi số chỉ mục của từng đỉnh bằng nốt index. Đưa qua hàm modulo, chia lấy dư cho 3 và so sánh equal với 0. Toán học ở đây rất đơn giản. 4 đỉnh có index từ 0 đến 3. Chỉ có 0 và 3 chia hết cho 3. Vậy là ta tách thành công 2 đỉnh chéo trục. Một cách khác đơn giản hơn, chúng ta gọi thẳng index bằng 0 và index bằng 3. Chúng ta gộp với lại một phép toán Boolean math OR là chúng ta cũng có thể tách 2 cái đỉnh chéo này ra được. Tiếp theo, gọi Geometry Proximity. Nhiệm vụ chính của nó là phóng các tia từ lưới chính để đo khoảng cách tới 2 đỉnh trọng tâm vừa tách ra. Dữ liệu khoảng cách này là một field giải số tự do. Để kiểm soát được nó, tôi dùng field min-max để quét xem khoảng cách ngắn nhất và xa nhất hiện tại là bao nhiêu. Truyền tất cả dữ liệu đó vào MapRange. Nó sẽ giúp quy đổi toàn bộ khoảng cách thực tế về một giải số tiêu chuẩn, mượt mà từ 0 đến 1. Dữ liệu chiều cao đã được chuẩn hóa. Giờ thì áp dụng nó. Chèn extrude mesh vào đường truyền chính. Cuối cùng, sử dụng phép toán vừa rồi cho việc điều hướng dữ liệu đùn khối. Đưa field cao độ qua một nốt math, chọn multiply nhân để dễ dàng khuếch đại cường độ sau này, rồi cắm thẳng vào offset scale. Giá trị multiply ở đây các bạn để tạm là 1. Hãy nhìn các mặt đã được extrude mesh xem, nó chưa chính xác 1 mét. Chúng ta cần thay đổi thông số tỷ lệ một chút. Quay lại cái MapRange, điều chỉnh thông số to max lên 1.051. Bây giờ thì cái khối đùn của chúng ta đã chính xác là 1. Chúng ta có thể điều chỉnh thông số ở cái nốt multiply này để điều chỉnh độ cao cho cái khối chính của chúng ta. Nốt setup này là một ví dụ điển hình cho việc dùng trường thông tin để bóp méo hình học cơ sở. Để bắt đầu xây dựng khung sườn tư duy cốt lõi với lại Geometry Node một cách bài bản, các bạn có thể tham khảo khóa học cơ bản của tôi. Thông tin chi tiết và cách đăng ký đều có sẵn ở trang nhà nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bài hướng dẫn sau. Bye bye!